Chuyến thăm sắp tới của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đến Moscow tiếp tục là một trong những chủ đề được cộng đồng, truyền thông quốc tế đặc biệt quan tâm. Trước thềm chuyến thăm của Chủ tịch Tập, Tổng thống Putin của Nga ca ngợi quan hệ hai nước đang chạm đến mức đỉnh cao trong lịch sử, cũng như đề cao vai trò mang tính xây dựng của Trung Quốc trong nỗ lực giải quyết khủng hoảng Ukraine. Đồng thời, Tổng thống Putin cũng tiết lộ lý do Nga chọn mở cuộc tấn công toàn diện ở Ukraine vào năm 2022 thay vì 2014. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, một thống đốc bang của Mỹ nói chuyến thăm Mariupol mới đây của ông Putin thể hiện sự tuyệt vọng của nhà lãnh đạo Nga trong cuộc chiến ở Ukraine. Các diễn biến đáng chú ý khác trong xung đột Đông Âu. Tổng thống Ukraine Zelensky thông báo 400.000 quả đạn pháo của Nga ở nước này đã bị triệt tiêu. Trong khi đó, Nga nói đang xây dựng 17 trạm kiểm soát ở tỉnh biên giới giáp Ukraine. Ba Lan cảnh báo có thể sẽ không còn lựa chọn nào ngoài việc phải tham chiến ở Ukraine. Các tin tức nổi bật khác trên thế giới. Chiến thần ném bom của Mỹ xuất hiện ở Hàn Quốc ngay ngày Triều Tiên phóng tên lửa. Trung Quốc tố nhóm nghị sĩ Anh phớt lờ yêu cầu không đến thăm đảo Đài Loan. Vua Ả Rập Xê Út mời Tổng thống Iran sang thăm sau khi hai nước khôi phục lại quan hệ theo thỏa thuận do Trung Quốc làm trung gian. Cảnh sát Croatia kích nổ thủy lôi có từ Thế chiến thứ hai. Mưa đá tấn công tỉnh Chiang Mai, Thái Lan, ảnh hưởng đến 600 hộ gia đình. Elena Rybakina và Carlos Alcaraz vô địch nội dung đơn nữ và đơn nam giải ATP Masters 1000 Indian Wells. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình Thế giới hôm nay ngay sau đây. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay ngày 20 tháng 3. Thưa quý vị, trong bài viết được đích thân Tổng thống Nga Vladimir Putin chấp bút và gửi đến tờ báo hàng đầu của Trung Quốc là Nhân dân Nhật báo, được Điện Kremlin công bố vào hôm 19 tháng 3, ông Putin cho biết Bắc Kinh và Moscow đang cùng nhau hợp tác để định hình một thế giới đa cực công bằng hơn, đồng thời khẳng định rằng mối quan hệ giữa hai nước hiện đang ở mức cao nhất trong lịch sử, giữa lúc Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình có chuyến thăm đến thủ đô Moscow. Ông Putin viết, những tiến bộ đạt được trong việc phát triển quan hệ song phương giữa đôi bên là vô cùng ấn tượng. Quan hệ Nga-Trung đã đạt đến mức cao nhất trong lịch sử và ngày càng mạnh mẽ hơn. Cả hai đã thoát khỏi các liên minh chính trị quân sự thời chiến tranh lạnh. Không còn ai liên tục ra lệnh và cũng không còn ai giam giáp tuân theo. Không có giới hạn hay điều cấm kỵ nào. Đồng thời, ông cũng ca ngợi mức độ tin tưởng trong đối thoại chính trị, hợp tác chiến lược giữa hai nước. Ông Putin lưu ý, hai quốc gia đang tất bật định hình một thế giới đa cực công bằng hơn, đồng thời ca ngợi các nỗ lực quốc tế của Bắc Kinh liên quan đến việc thành lập sáng kiến một vành đai, một con đường, cũng như sáng kiến an ninh toàn cầu, hướng tới một nền an ninh toàn diện, hợp tác và bền vững. Ông Putin viết, các quốc gia của chúng ta, cùng với những chủ thể có cùng chí hướng khác, đã nhất trí ủng hộ việc hình thành một trật tự thế giới đa cực công bằng hơn, dựa trên luật pháp quốc tế, thay vì những quy tắc cụ thể để phục vụ nhu cầu của tỷ phú vàng. Trung Quốc đã liên tục làm việc để tạo ra một hệ thống an ninh khu vực và toàn cầu công bằng, cởi mở và toàn diện, không nhằm chống lại các nước thứ ba. Tổng thống lưu ý, Bắc Kinh và Moscow đã xây dựng những cây cầu nối theo cả nghĩa đen và nghĩa bóng. Những hành động của cả hai hoàn toàn khác với một quốc gia đang tuyên bố bá quyền và gây ảnh hưởng đến hòa bình toàn cầu. Ông Putin cũng đề cập đến cuộc xung đột đang diễn ra với Ukraine, khẳng định sự sẵn sàng của Moscow trong việc tìm kiếm các giải pháp ngoại giao. Ông cũng bày tỏ lòng biết ơn đối với lập trường cân bằng của Bắc Kinh liên quan đến các hành động thù địch. Tháng trước, Trung Quốc đã công bố kế hoạch hòa bình gồm 12 điểm được Moscow hoan nghênh và bị các nước phương Tây là đồng minh của Ukraine bác bỏ. Trong khi đó, đài RT của Nga đã đăng tải nội dung cuộc phỏng vấn của người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby với hãng tin Fox News. Trong đó, ông Kirby đã nói rằng Washington sẽ bác bỏ mọi sáng kiến hòa bình được đưa ra sau chuyến thăm của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đến Moscow trong tuần này. RT dẫn lời phát biểu của ông Kirby trong cuộc phỏng vấn rằng Chủ tịch Tập Cận Bình và Trung Quốc có thể sẽ kêu gọi ngừng bắn ở Ukraine trong chuyến thăm Moscow. Tuy nhiên, theo vị quan chức, một lệnh ngừng bắn vào thời điểm hiện tại sẽ có lợi cho Tổng thống Putin khi nó hợp pháp hóa việc Moscow sử dụng vũ lực để kiểm soát khoảng 17% lãnh thổ Ukraine. Ông Kirby cho biết thêm, Moscow và Bắc Kinh đã tăng cường hợp tác và mối quan hệ song phương của họ trong thời gian gần đây. Quan chức Mỹ đồng thời khẳng định hai quốc gia này đang cùng nhau viết lại cái được gọi là luật chơi toàn cầu. Họ chống lại trật tự thế giới dựa trên luật lệ được Mỹ và rất nhiều đồng minh, đối tác xây dựng từ Thế chiến thứ hai kết thúc. Ông Kirby nói. Hiện Nga và Trung Quốc chưa phản hồi về phát biểu trên.
Cuối tuần trước, Bắc Kinh đã xác nhận chuyến thăm của Chủ tịch Tập đến Moscow. Theo Điện Kremlin, chuyến thăm này kéo dài 3 ngày, bắt đầu từ 20 tháng 3. Hồi 24 tháng 2, ngày chiến sự Ukraine tròn 1 năm, Trung Quốc đã công bố đề xuất hòa bình gồm 12 điểm để giải quyết xung đột Đông Âu. Nếu động thái này nhận được sự hoan nghênh của Nga, thì lại vấp phải thái độ hoài nghi từ phương Tây. Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa qua cũng đã chia sẻ lý do mà ông không ra lệnh tiến hành cuộc chiến toàn diện ở Ukraine vào năm 2014, khi tham gia cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình nhà nước Nga Russia 1. Theo hãng thông tấn TASS, ông Putin nói, chúng tôi cho rằng Nga có thể giải quyết tình hình trong hòa bình và chưa bao giờ nghĩ đến bất kỳ cuộc đối đầu nào, nhưng không ai trong số những người mà chúng tôi xem là đối tác có ý định giải quyết mọi thứ trong hòa bình. Ông nói thêm, thứ hai, việc này cũng khiến chúng tôi buộc phải thực hiện một vài hành động nghiêm túc hơn trong việc theo đuổi mùa xuân ở bán đảo Crimea. Cụm từ mùa xuân bán đảo Crimea là để ám chỉ chiến dịch tương tự như mùa xuân Ả Rập, nơi người dân khắp Trung Đông nổi dậy chống lại các nhà lãnh đạo độc đoán thông qua một loạt các cuộc biểu tình thành công. Nga lần đầu tiên tấn công Ukraine và sau đó sáp nhập Crimea vào năm 2014, một năm quan trọng xác định mối quan hệ của nước này với Ukraine. Cùng với đó, phe ly khai do Nga hậu thuẫn tuyên bố độc lập khỏi Ukraine. Xung đột ở miền Đông chính thức nổ ra. Dù Nga không trực tiếp tham chiến, các nước Cộng hòa ly khai Donetsk và Luhansk đã nhận được sự hỗ trợ đáng kể từ Moscow. Cuộc xung đột tiếp tục với một số bước đột phá lớn ở cả hai bên cho đến khi ông Putin ra lệnh phát động chiến dịch quân sự đặc biệt vào Ukraine năm 2022. Trước chiến dịch, Nga đã chuyển thiết bị quân sự và binh lính đến gần biên giới với Ukraine. Tổng thống Ukraine ông Volodymyr Zelensky đã nhiều lần đưa ra yêu cầu Nga rút quân khỏi toàn bộ lãnh thổ Ukraine, bao gồm cả Crimea. Hiện Tổng thống Putin đang chịu lệnh bắt giữ của Tòa án Hình sự Quốc tế. Mới đây, ông đã có chuyến thăm đến cả bán đảo Crimea và Mariupol, một thành phố bị tàn phá nặng nề trong giai đoạn đầu của cuộc xung đột. Theo tờ Newsweek, không có khả năng ông Putin sẽ phải đối mặt với các cáo buộc khi đang nắm quyền, nhưng động thái này đã được những người chỉ trích ông ủng hộ rộng rãi. Cuối tuần qua, Tổng thống Putin đã bất ngờ đến thăm thành phố Mariupol, đông nam Ukraine, sau khi thăm bán đảo Crimea nhân kỷ niệm 9 năm vùng lãnh thổ này sáp nhập vào Nga. Trong một bình luận liên quan, Thống đốc bang New Hampshire của Mỹ Chris Sununu cho rằng động thái này là minh chứng cho sự tuyệt vọng, sự kháng cự cuối cùng của ông Putin trong cuộc chiến Ukraine. Các chuyến thăm của nhà lãnh đạo nước Nga được cho là để phản ứng lại lệnh bắt giữ của Tòa án Hình sự Quốc tế ICC đưa ra trước đó. Thống đốc Sununu cũng là ứng viên tiềm năng tham gia vào cuộc đua đại diện Đảng Cộng Hòa tranh cử Tổng thống Mỹ năm 2024. Trong buổi phỏng vấn với CNN, ông Sununu đã mô tả chuyến thăm của ông Putin là để thể hiện sự đạo đức và tuyên truyền. Chuyến thăm là dấu hiệu cho thấy ông Putin đang tuyệt vọng. Ông Sununu cũng là một chính trị gia có quan điểm đối lập so với các đảng viên Cộng hòa khác khi ông luôn ủng hộ chính quyền Biden viện trợ cho Ukraine. Cả hai ứng viên Cộng hòa tiềm năng khác là cựu Tổng thống Donald Trump và Thống đốc Florida Ron DeSantis đều phản đối tài trợ quá nhiều cho Ukraine. Ông DeSantis cho rằng hỗ trợ Ukraine không phải là lợi ích cốt lõi của Mỹ và cuộc chiến ở Đông Âu là sự tranh giành lãnh thổ. Tuy nhiên, ông Sununu đã chỉ trích quan điểm này kịch liệt. Trên tờ Washington Post cuối tuần qua, ông Sununu nói rằng ngừng hỗ trợ cho Ukraine sẽ dẫn nước Mỹ vào một chuỗi các sự kiện sai lầm về đối nội và đối ngoại. Theo thông tin từ Reuters mới đây, các bộ trưởng tư pháp từ khắp nơi trên thế giới sẽ gặp nhau tại thủ đô London của Anh vào hôm 20 tháng 3 để thảo luận về việc tăng cường hỗ trợ cho Tòa án Hình sự Quốc tế ICC sau khi tòa án này ban hành lệnh bắt giữ Tổng thống Nga Vladimir Putin vào tuần trước. Trước đó, ICC đã cáo buộc ông Putin trục xuất và chuyển giao trẻ em từ các khu vực mà Nga đang nắm quyền kiểm soát ở Ukraine sang Liên bang Nga. Moscow đã bác bỏ các cáo buộc, gọi động thái này là không thể chấp nhận được và nói rằng lệnh này không có hiệu lực pháp lý ở Nga vì Moscow không phải là thành viên ICC. Phó Thủ tướng Anh, ông Dominic Raab nói, hôm nay chúng ta tập trung tại London để đoàn kết vì một mục tiêu, bắt những tội phạm chiến tranh phải chịu trách nhiệm về những hành động mà mình đã gây ra trong cuộc xung đột ở Ukraine. Vương quốc Anh cùng với cộng đồng quốc tế sẽ tiếp tục cung cấp cho Tòa án Hình sự Quốc tế kinh phí nhân lực và tham vấn chuyên môn để đảm bảo công lý được thực thi. Anh đã cam kết tài trợ 1 triệu bảng Anh cho ICC trong năm nay. Bộ Tư pháp Anh cũng cho biết các quốc gia khác dự kiến sẽ cam kết hỗ trợ tài chính trong hội nghị của ICC ở London do Anh và Hà Lan đồng tổ chức. Bộ Tư pháp cho biết khoản tài trợ này sẽ được dùng để đào tạo các điều tra viên, điều tra các tội ác chiến tranh, cũng như hỗ trợ tâm lý cho các nạn nhân. Trở lại diễn biến trên chiến trường Đông Âu, trong đoạn video được đăng trên Twitter vào hôm 19 tháng 3, Tổng thống Ukraine ông Volodymyr Zelensky cho biết hơn 400.000 quả đạn pháo của Nga đã bị Ukraine tiêu diệt trong suốt cuộc chiến.
Ông Zelensky cũng gửi lời cảm ơn đối với những binh lính già phá bom mìn mà quân đội Nga để lại cho Ukraine. Ông cho biết các chuyên gia về chất nổ Ukraine đã thực hiện rà phá hơn 100.000 hecta lãnh thổ kể từ khi cuộc xung đột nổ ra. Ông nói hơn 400.000 quả đạn của kẻ thù đã bị vô hiệu hóa, hơn 200.000 vật liệu nổ đã được gỡ bỏ. Ông cũng cho biết tuần vừa qua đã chứng kiến một phán quyết quốc tế vô cùng quan trọng đối với Ukraine, khi Tòa án Hình sự Quốc tế ban hành lệnh bắt giữ Tổng thống Nga Vladimir Putin. Ông nói rằng lệnh bắt giữ là một bước ngoặt. Sau thời điểm này, ta không thể phủ nhận rằng việc chấm dứt các hành động của Nga ở Ukraine sẽ hoàn toàn là trách nhiệm của nước này. Trong khi đó, thống đốc tỉnh Bryansk của Nga, ông Alexander Bogomar mới đây đã thông báo rằng Nga sẽ xây dựng 17 trạm kiểm soát ở Bryansk, vùng giáp lãnh thổ với Ukraine. Ông Bogomar cho biết quyết định đã được đưa ra sau cuộc họp giữa các quan chức, đồng thời cho biết thêm rằng ông đã đến thăm một số trạm kiểm soát hoàn tất trong việc xây dựng. Ông nói thêm, các nhân viên thuộc Bộ Nội vụ và lực lượng vệ binh quốc gia Nga sẽ đảm nhận nhiệm vụ này trong khoảng thời gian sắp tới. Ông cũng lưu ý rằng các biện pháp này là vô cùng cần thiết để người dân trong khu vực cảm thấy an tâm hơn. Trước đó, thống đốc Crimea, ông Sergei Aksyonov cũng đã nói rằng Ukraine sẽ không thể chiếm được Crimea sau khi Nga hoàn thành xây dựng các công sự và hệ thống phòng thủ. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, Đại sứ Ba Lan tại Pháp, ông Jan-Emerick Rosijewski trong một cuộc phỏng vấn trên sóng truyền hình cho biết Ba Lan sẽ không có lựa chọn nào khác ngoài việc tham chiến ở Ukraine nếu chính quyền Kiev không thể bảo vệ được nền độc lập của đất nước. Ông Rosijewski đã đổ lỗi cho Nga về các hành động thù địch diễn ra trong hơn một năm qua. Không phải NATO, không phải Ba Lan, không phải Pháp hay Slovakia, mà chính Nga đang làm leo thang tình hình quốc tế. Nhà ngoại giao nói, đồng thời mạnh mẽ tuyên bố rằng hoặc Ukraine thành công bảo vệ nền độc lập của mình, hoặc chúng tôi buộc phải tham gia vào cuộc xung đột trong bất kỳ tình huống nào. Nếu không, các giá trị nền tảng của nền văn minh và văn hóa của chúng tôi sẽ gặp nguy hiểm. Chúng tôi không có lựa chọn nào khác. Phát biểu trên của nhà ngoại giao Ba Lan nhanh chóng trở thành chủ đề bàn luận trên các phương tiện truyền thông quốc tế. Ngay sau đó, phái đoàn ngoại giao Ba Lan tại Pháp đã phải lên tiếng giải thích thêm về bình luận của ông Rosijewski. Họ nói đây không phải là sự thừa nhận rằng chính quyền Assad sẵn sàng gây chiến với Nga, mà đơn giản là lời cảnh báo về hậu quả nếu Ukraine thất bại, đồng thời là sự cam kết ủng hộ lâu dài đối với Kiev. Đại sứ quán Ba Lan tại Pháp cũng lên án một số phương tiện truyền thông đưa tin về cuộc phỏng vấn với ông Rosijewski có chủ đích nhằm gây sự chú ý dư luận. Bình luận về phát biểu của đại sứ Ba Lan, thượng nghị sĩ hàng đầu của Nga Alexei Putkov cảnh báo Assad về những hậu quả có thể xảy ra. Đại sứ Ba Lan tại Paris đã có một tuyên bố rất tự phụ. Lần đầu tiên, một đại diện chính thức của Ba Lan nói lên những gì mà giới lãnh đạo nước họ suy nghĩ từ lâu. Tất cả dũng khí này của người Ba Lan đều dựa trên sự hỗ trợ của Mỹ, nhưng Assad có chắc chắn rằng Washington đã sẵn sàng chiến đấu rồi hay không? Ba Lan là một trong những quốc gia ủng hộ Kiev tích cực nhất trong cuộc xung đột với Nga bằng việc gửi hàng loạt khí tài quân sự, bao gồm xe tăng và pháo binh đến chiến trường Đông Âu. Ngoài ra, theo Moscow, lính đánh thuê Ba Lan đang tham chiến ở Ukraine với số lượng đáng kể. Một số thông tin đáng chú ý khác về lĩnh vực thời sự quốc tế. Hôm 19 tháng 3, máy bay ném bom chiến lược của Mỹ đã xuất hiện tại cuộc tập trận chung gần đây với Hàn Quốc. Điều này diễn ra cùng ngày Triều Tiên bắn thử tên lửa vào cuối tuần qua. Quân đội Hàn Quốc cho biết máy bay ném bom chiến lược B-1B tiêm kích tàng hình F-35A, chiến cơ F-16 là những vũ khí có mặt trong cuộc tập trận chung lá chắn tự do đang diễn ra với Mỹ. Cùng ngày, Bình Nhưỡng đã bắn thử tên lửa đạn đạo vào vùng biển nằm giữa bán đảo Triều Tiên và Nhật Bản. Tuy nhiên, phía Hàn Quốc cũng không nói rõ tên lửa của Triều Tiên được bắn ra trước hay sau khi máy bay ném bom B-1B của Mỹ xuất hiện. Quân đội Hàn Quốc cho hay, Liên minh Mỹ-Hàn vẫn duy trì các hoạt động quốc phòng chung để đối phó với những mối đe dọa đến từ Bình Nhưỡng. Chúng tôi sẽ thực hiện hòa bình thông qua sức mạnh và đảm bảo uy tín của Mỹ trong việc hỗ trợ các đồng minh. Theo thông tin của Bộ Quốc phòng Nhật Bản, tên lửa đạn đạo của Triều Tiên phóng ra hôm 19 tháng 3 đã bay đến độ cao 50 km và bay xa gần 800 km. Nó được bắn ra từ vùng Đông Changri của tỉnh Gyeongbuk. Sau khi tên lửa rơi xuống, cảnh sát biển Nhật Bản đã đi kiểm tra nhưng không tìm thấy mảnh vỡ nào của tên lửa. Cùng ngày, chỉ huy của Liên minh do Mỹ lãnh đạo chống lại nhà nước Hồi giáo ở Iraq và cho biết lực lượng IS vẫn đang thực hiện các cuộc tấn công cơ hội trong khu vực biên giới Iraq-Syria, nhưng không tiến hành bất kỳ cuộc tấn công lớn nào kể từ tháng 1 năm 2022.
Trong một cuộc phỏng vấn với Reuters ở Baghdad, Thiếu tướng lục quân Mỹ ông Matthew McFarland đã thảo luận về các mối đe dọa an ninh hiện tại gây ra bởi tàn quân IS ở Iraq và Syria. Ông cho biết, dù về mặt quân sự nhà nước Hồi giáo đã bị đánh bại, nhưng một số phần tử IS vẫn còn đang tiến hành các cuộc tấn công mỗi khi có cơ hội. Ông nói thêm rằng, các phần tử IS đã không tiến hành các cuộc tấn công phức tạp nào trong hơn một năm qua. Vụ tấn công nhà tù Hasaka ở Syria vào tháng 1 năm 2022 là vụ mới nhất. Mỹ đã dẫn đầu cuộc tấn công Iraq vào năm 2003 nhằm lật đổ chế độ Saddam Hussein và rút quân vào năm 2011. Sau đó quay trở lại vào năm 2014, dẫn đầu một liên minh đa quốc gia nhằm tiêu diệt nhà nước Hồi giáo IS. Tổ chức đã chiếm 1/3 lãnh thổ ở Iraq và Syria vào khoảng thời gian đó. Lực lượng đặc nhiệm hỗn hợp JTF-OIR đã đảm nhận vai trò phi chiến đấu ở Iraq vào cuối năm 2021 và hiện nay khoảng 2.500 binh lính Mỹ vẫn ở Iraq. Trong khi đó, khoảng 900 lính Mỹ được triển khai ở Syria. Khi được hỏi về an ninh ở biên giới Iraq với Syria, ông McFarland cho biết liên minh tập trung vào việc giúp lực lượng an ninh Iraq kiểm soát biên giới tốt hơn. Về nhiệm vụ của liên minh ở Syria, ông McFarland nói đã có các cuộc tấn công vào căn cứ của liên minh ở đó. Vào tháng 1, 3 máy bay không người lái đã thực hiện cuộc tấn công nhắm vào một căn cứ của Mỹ ở khu vực Antan của Syria. Tiếp nối chương trình là những tin tức nổi bật khác trên thế giới. Đại sứ quán Trung Quốc tại Anh hôm 19 tháng 3 đã lên án mạnh mẽ chuyến thăm Đài Loan của các nghị sĩ Anh trong tuần này và nói rằng họ đã khăng khăng muốn đến hòn đảo này bất chấp sự phản đối mạnh mẽ của Trung Quốc. Văn phòng của lãnh đạo Đài Loan cho biết, 6 nhóm nghị sĩ thuộc nhóm nghị sĩ Liên đảng Anh-Đài Loan đã đến hòn đảo và gặp nhà lãnh đạo Thái Anh Văn tại Đài Bắc vào hôm 20 tháng 3. Trung Quốc xem Đài Loan là một phần của quốc gia và đã tăng cường triển khai các biện pháp quân sự, chính trị và kinh tế để khẳng định những yêu sách này. Tuyên bố từ Đại sứ quán Trung Quốc tại London cho biết các nghị sĩ đã quyết tâm đến thăm khu vực Đài Loan của Trung Quốc bất chấp sự phản đối kiên quyết từ Trung Quốc. Đại sứ quán cho biết đây là sự can thiệp thô bạo vào công việc nội bộ của Trung Quốc và đang gửi tín hiệu sai trái đến với các lực lượng ly khai đòi độc lập của Đài Loan. Đại sứ quán nói thêm, chúng tôi muốn nói với các chính trị gia của Anh rằng bất kỳ hành động nào gây tổn hại đến lợi ích của Trung Quốc chắc chắn sẽ bị Trung Quốc phản ứng mạnh mẽ. Đài Loan thường xuyên đón tiếp các nghị sĩ nước ngoài đến thăm và Trung Quốc cũng đã liên tục lên án điều này. Reuters đưa tin Ngoại trưởng New Zealand bà Nanaia Mahuta sẽ tới Trung Quốc vào ngày 20 tháng 3 và gặp gỡ người đồng cấp Tần Cương. Đây là chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên của một Bộ trưởng New Zealand kể từ năm 2019. Bà Mahuta cho biết bà sẽ nêu những lo ngại của New Zealand về những thách thức an ninh đáng chú ý hiện nay trong cuộc gặp với Ngoại trưởng Trung Quốc Tần Cương tại Bắc Kinh. Nổi bật là cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine. Trong tuyên bố, nước ngoại giao hàng đầu của New Zealand cũng nhấn mạnh rằng quan hệ với Trung Quốc là một trong những mối quan hệ quan trọng nhất của New Zealand, sâu rộng nhưng cũng phức tạp. Tôi dự định sẽ thảo luận về những lĩnh vực mà hai nước hợp tác như thương mại, khí hậu và môi trường. Trước đó, Thủ tướng Chris Hipkins cho biết lập trường của New Zealand đối với Trung Quốc không thay đổi, vốn đã trở nên cứng rắn hơn sau khi Bắc Kinh và chính quyền quần đảo Solomon ký hiệp ước an ninh. New Zealand là một phần của Liên minh Ngũ Nhãn cùng Australia, Anh, Canada và Mỹ. Tháng 12 năm ngoái, Thủ tướng New Zealand khi đó là bà Jacinda Ardern cho biết bà dự định sẽ dẫn đầu một phái đoàn thương mại đến Trung Quốc sau khi nước này nới lỏng các quy định đi lại vì COVID-19. Phát biểu được bà Ardern đưa ra sau cuộc gặp với Chủ tịch Tập Cận Bình bên lề Hội nghị Thượng đỉnh Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương ở Bangkok, Thái Lan. Cũng trong ngày 19 tháng 3, một quan chức Iran cho biết Quốc vương Ả Rập Xê Út Salman bin Abdulaziz đã mời Tổng thống Ebrahim Raisi của nước này tới thăm thủ đô Riyadh. Động thái diễn ra sau khi hai nước khôi phục lại mối quan hệ ngoại giao theo thỏa thuận do Trung Quốc làm trung gian. Ông Mohammad Jamshidi, Phó Chánh Văn phòng Tổng thống Iran đã chia sẻ trên Twitter rằng Quốc vương Ả Rập Xê Út đã đưa ra lời mời thông qua một bức thư gửi tới Tổng thống Raisi. Trong thư, vua Abdulaziz đã gọi Ả Rập Xê Út và Iran là các quốc gia anh em. Theo ông Jamshidi, Tổng thống Raisi hoan nghênh lời mời, đồng thời khẳng định Iran sẵn sàng tăng cường hợp tác với Ả Rập Xê Út. Mối quan hệ giữa Ả Rập Xê Út và Iran đổ vỡ hồi 2016. Vào thời điểm đó, Riyadh đã xử tử giáo sĩ Sister Nimr, làm dấy lên các cuộc biểu tình ở Iran. Các tín đồ Hồi giáo Sister đã tấn công lãnh sự quán Ả Rập Xê Út, một sự kiện khiến hai nước cắt đứt quan hệ ngoại giao. Kể từ đó, chính quyền Riyadh và Tehran ủng hộ các bên đối lập trong các cuộc nội chiến ở Yemen, Syria và một số nơi khác. Nếu Iran trở thành đồng minh của phong trào Hezbollah ở Liban, thì Ả Rập Xê Út cùng Israel lại coi nhóm này là một tổ chức khủng bố.
Ngày 10 tháng 3 vừa qua, sau 7 năm rạn nứt, Iran và Ả Rập Xê Út chính thức khôi phục quan hệ ngoại giao, đồng thời cam kết không can thiệp vào công việc nội bộ của nhau. Đây là kết quả của cuộc đàm phán do Trung Quốc tổ chức. Đến với những tin tức xã hội thể thao, mới đây một đơn vị cảnh sát đặc biệt Croatia đã tiến hành kích nổ một quả mìn hải quân có từ Thế chiến thứ hai được tìm thấy ở cảng Rijeka bên bờ biển Adriatic của nước này. Theo ông Nenad Gradny, chỉ huy đơn vị, quả mìn chứa 690 kg chất nổ Hesanit. Nó được kéo ra khỏi cảng cách bờ biển vài km trước khi phát nổ vào hôm 19 tháng 3. Khoảng 500 cư dân sống ở khu vực gần nhất từ nơi triển khai chiến dịch đã được sơ tán tạm thời trong thời gian lực lượng chức năng thực hiện nhiệm vụ. Quả thủy lôi được lực lượng Đức đặt dưới biển trong Thế chiến thứ hai. Nó được phát hiện vào năm ngoái trong quá trình xây dựng cơ sở hạ tầng cảng Rijeka. Trong cuộc họp vào cùng ngày, thị trưởng thành phố Rijeka, ông Marko Filipovic cho biết có một thiết bị nổ khác cũng được phát hiện trong thành phố tại một công trường xây dựng. Theo vị quan chức, chính quyền đã thông báo cho các phương tiện truyền thông, cư dân thành phố về kế hoạch loại bỏ chất nổ này, và đây là một hoạt động đơn giản hơn đáng kể so với chiến dịch vừa diễn ra. Trong bài thánh lễ hôm Chủ nhật 19 tháng 3 vừa qua, Đức Giáo hoàng Francis đã cầu nguyện cho các nạn nhân của trận động đất mạnh 6,8 độ Richter vừa xảy ra ở Ecuador. Trước hàng nghìn người tại quảng trường Thánh Peter của Vatican, Đức Giáo hoàng nói, Ecuador đã trải qua một trận động đất gây thiệt hại lớn về người lẫn tài sản. Ta gửi đến người dân đất nước này sự gần gũi, cầu nguyện cho những người đã khuất lẫn cả những người chịu khổ đau. Ít nhất 14 người được xác nhận thiệt mạng và gần 130 người khác bị thương trong trận động đất làm rung chuyển khu vực ven biển của Ecuador và miền Bắc quốc gia láng giềng Peru vào ngày 18 tháng 3. Thiên tai còn khiến nhiều ngôi nhà, trường học và trung tâm y tế bị hư hại hoặc phá hủy. Cũng trong bài thánh lễ hôm 19 tháng 3, vị giáo hoàng 86 tuổi còn nhắc đến cuộc xung đột đang diễn ra ở Ukraine. Ngài cầu nguyện cho các công dân Ukraine, những người đang phải hứng chịu hậu quả của chiến tranh. Cuối tuần qua, một trận mưa đá đã tấn công tỉnh Chiang Mai, miền Bắc Thái Lan, ảnh hưởng đến gần 600 hộ gia đình. Thông tin được Reuters trích dẫn thông báo của Cục Phòng chống và Giảm thiểu thiên tai địa phương. Một người dân Chiang Mai tên Chai Chai Wakam cho biết, thời tiết cực đoan bắt đầu với cơn gió nhẹ nhưng chuyển sang gió giật mạnh chỉ sau 10 phút, kéo theo đó là trận mưa đá kéo dài trong suốt 20 phút, quật đổ cây cối và làm hư hại các tòa nhà. Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha đã chỉ đạo các ban ngành chức năng liên quan gấp rút thực hiện công tác hỗ trợ người dân tỉnh Chiang Mai bị ảnh hưởng bởi thời tiết cực đoan. Hiện chưa có báo cáo thiệt hại về người. Ở Syria, các đội cứu hộ vẫn đang tiếp tục nỗ lực tìm kiếm hai đứa trẻ mất tích sau khi mưa lớn gây lũ lụt nhấn chìm một khu dân cư ở thành phố Hasaka, thủ phủ tỉnh cùng tên phía bắc nước này. Chú của hai em nhỏ 15 và 17 tuổi bị mất tích cho biết cha của các em đã cố gắng cứu những đứa trẻ nhưng bất thành vì dòng nước lũ đục ngầu chảy xiết. Người đứng đầu đội cứu nạn cứu hộ, ông Ahmed Ali chia sẻ, tình hình đang rất khó khăn vì nước lũ chưa rút. Chúng tôi vẫn đang tích cực tìm kiếm người gặp nạn. Rạng sáng ngày 17 tháng 3, cư dân sống quanh sông Khyber đã hoảng loạn, nhanh chóng mang theo những gì có thể chạy ra khỏi nhà trước khi cơn lũ ập tới. Nơi ở của nhiều cư dân cũng như phần lớn tài sản của họ đã bị nhấn chìm trong nước. Thời tiết cực đoan đang khiến khủng hoảng nhân đạo tại tỉnh Hasaka, vốn là tâm điểm của cuộc nội chiến đang diễn ra ở Syria, ngày càng nghiêm trọng. Đến với chuyển động thể thao quốc tế, đương kim vô địch Wimbledon Elena Rybakina đã đánh bại hạt giống số 2 Aryna Sabalenka với tỷ số 7-6-6-4 để giành chức vô địch Indian Wells 2023. Nội dung đơn nữ, đây là màn trả thù tuyệt vời của Rybakina trước tay vợt Belarus, người đã đánh bại cô trong trận chung kết Australia mở rộng hồi tháng 1. Trước trận đấu, Rybakina được đánh giá thấp hơn Sabalenka khi đối thủ của cô là hạt giống số 2 của giải đấu, cũng như đã thắng cô trong tất cả 4 lần chạm trán trước đó. Tuy nhiên ở lần này, tay vợt Kazakhstan đã tỏ ra lấn lướt hơn Sabalenka với lối chơi tự tin, tận dụng tốt cơ hội và có những cú đánh bóng mạnh mẽ và bản lĩnh. Giành chiến thắng chung cuộc sau 2 set, Rybakina lên ngôi vô địch Indian Wells 2023. Đây cũng là danh hiệu ATP Master 1000 đầu tiên của tay vợt Kazakhstan. Trong khi đó, ở nội dung đơn nam, Carlos Alcaraz dễ dàng vượt qua Daniil Medvedev sau 2 set với tỷ số 6-3, 6-2, qua đó giành chức vô địch Indian Wells 2023.
Với chiến thắng này, tay vợt trẻ người Tây Ban Nha đã giành lại ngôi vị trí số 1 thế giới khi có 7.420 điểm, đẩy Novak Djokovic, người có 7.160 điểm xuống vị trí số 2. Ngoài ra, anh cũng trở thành tay vợt nam thứ 2 trong lịch sử, giành được 3 danh hiệu ATP Master 1000 khi mới 19 tuổi. Sau người đàn anh cũng là đồng hương Rafael Nadal. Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.